Hello mọi người đã quay trở lại với kênh Móc Len của Ochi. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách móc một chú chó Corgi xinh xắn như thế này nha. Đằng sau sẽ là chiếc mông hình trái tim trông rất là đáng yêu. Ở đây các bạn có thể phối màu tùy theo ý thích và tất cả các bộ phận mình đều dùng kim khâu để khâu vào. Bây giờ mình sẽ đi vào phần hướng dẫn chi tiết nhé. Đây là những nguyên liệu mình sử dụng: len mưu cốt tông các màu như hình, kim móc 2.0 mini, mắt size 6 mini, mũi size 7-9 mini, kim đánh dấu, kim khâu và một ít bông gòn. Mình sẽ làm phần đầu trước. Đầu tiên các bạn tạo một vòng tròn ma thuật. Móc lên một mũi bính. Móc vào vòng tròn này 8 mũi móc đơn. Một mũi, mình dùng ghim để đánh dấu vào mũi đầu tiên. Ba, bốn, năm, sáu, bảy, tám. Dùng tay kéo len cho vòng tròn khít lại. Sau đó trượt một mũi trượt vào chân mũi đầu tiên để kết thúc hàng một. Ở đây mình sẽ móc kiểu kết hàng nha. Móc lên một mũi bính để bắt đầu hàng 2. Chân mũi đầu tiên móc 2 mũi đơn chung một chân hay còn gọi là mũi tăng. Các bạn móc thêm một mũi đơn vào chân mũi vừa móc là thành một mũi tăng. Các chân mũi tiếp theo đều móc mũi tăng. Tổng hàng này chúng ta sẽ móc được 8 mũi tăng tương ứng với 16 mũi đơn. Trượt một mũi trượt để kết thúc hàng 2. Lên hàng 3, chân mũi đầu tiên móc một mũi đơn. Chân mũi tiếp theo móc mũi tăng. Ở hàng này các bạn sẽ móc theo cụm một mũi đơn, một mũi tăng lặp lại cho đến cuối hàng. Đầu tiên móc một mũi đơn. Chân mũi bên cạnh móc mũi tăng. Kết thúc hàng 3. Lên hàng 4. Đầu tiên móc 3 mũi đơn liên tiếp. Một mũi, hai, ba, chân mũi tiếp theo móc mũi tăng. Ở hàng này các bạn sẽ móc theo cụm 3 mũi đơn, một mũi tăng lặp lại cho đến cuối hàng. Kết thúc hàng 4. Lên hàng 5. Đầu tiên móc 2 mũi đơn liên tiếp. Một mũi, hai, chân mũi tiếp theo móc một mũi tăng. Hai chân mũi tiếp theo đều móc mũi đơn. Một, hai. Các bạn sẽ móc thêm một cụm 2 đơn,
một tăng hai đơn nữa nhé. Tiếp theo móc hai mũi đơn liên tiếp. Chân mũi kế bên móc mũi tăng. Chân mũi kế bên móc mũi đơn. Đến đây các bạn đổi qua len màu trắng. Tiếp tục móc hai mũi đơn màu trắng. 1 2 Đến đây các bạn đổi qua len màu vàng. Chân mũi tiếp theo móc một mũi đơn. Chân mũi tiếp theo móc một mũi tăng. Tiếp tục móc 4 mũi đơn liên tiếp. Chân mũi bên cạnh móc một mũi tăng. Các bạn sẽ móc thêm một cụm, 4 mũi đơn, một mũi tăng nữa nhé. Hai chân mũi cuối cùng đều móc mũi đơn. Kết thúc hàng năm. Lên hàng 6. Đầu tiên móc 17 mũi đơn màu vàng. Đến mũi thứ 17 các bạn sẽ đổi qua len màu trắng. Tiếp tục móc 2 mũi đơn màu trắng. 1 2 Đến đây các bạn lại đổi qua len màu vàng. Các chân mũi còn lại đều móc mũi đơn. Kết thúc hàng 6. Lên hàng 7. Chân mũi đầu tiên móc mũi tăng.
Tiếp theo móc 5 mũi đơn liên tiếp. 1 2 3 4 5. Các bạn sẽ móc thêm một cụm, một tăng 5 đơn nữa nhé. Chân mũi bên cạnh móc một mũi tăng. Bốn chân mũi tiếp theo đều móc mũi đơn. Đến mũi thứ tư các bạn đổi qua len màu trắng. Tiếp theo móc 2 mũi đơn. Đến mũi thứ hai các bạn lại đổi qua len màu vàng. Tiếp tục móc 4 mũi đơn liên tiếp. Chân mũi kế bên móc mũi tăng. Năm chân mũi tiếp theo đều móc mũi đơn. Chân mũi bên cạnh móc mũi tăng. Các bạn sẽ móc thêm một cụm, 5 mũi đơn, một mũi tăng nữa nha. Kết thúc hàng 7. Lên hàng 8. Ở hàng này, tại mỗi chân mũi các bạn đều móc 1 mũi đơn. Tổng hàng này chúng ta sẽ móc được 42 mũi đơn và các bạn sẽ đổi màu len theo như mình hướng dẫn nhé. Bắt đầu từ hàng 8 đến hàng thứ 12, các bạn sẽ móc tương tự nhau. Mình sẽ gặp lại các bạn sau khi các bạn đã móc xong hàng thứ 12 nhé. Kết thúc hàng 12. Lên hàng 13, đầu tiên móc 11 mũi đơn liên tiếp.
Tiếp theo móc 6 mũi tăng liên tiếp. Chân mũi tiếp theo móc mũi đơn. Đến đây các bạn đổi qua len màu trắng. Tiếp tục móc 6 mũi đơn màu trắng. Chân mũi kế tiếp móc mũi đơn. 6 chân mũi tiếp theo đều móc mũi tăng. Các chân mũi còn lại đều móc mũi đơn. Kết thúc hàng 13. Lên hàng 14. Ở hàng này, tại mỗi chân mũi các bạn đều móc một mũi đơn. Tổng hàng này chúng ta sẽ móc được 54 mũi đơn. Bắt đầu từ hàng 14 đến hàng thứ 16, tại mỗi hàng các bạn đều móc 54 mũi đơn và đổi màu len theo như mình hướng dẫn nha. Kết thúc hàng 14. Lên hàng 15.
kết thúc hàng 15. Lên hàng 16. Kết thúc hàng 16. Lên hàng 17. Đầu tiên móc 11 mũi đơn liên tiếp. Tiếp theo móc 4 mũi giảm liên tiếp. Đến đây các bạn để ý nha. Đây là cạnh trước của chân mũi. Còn đây là cạnh sau. Móc mũi giảm thì chúng ta sẽ chỉ móc vào cạnh trước của chân mũi thôi nha. Mình sẽ giảm từ 2 mũi thành còn 1 mũi. Các bạn đâm kim vào cạnh trước của mũi đầu tiên. Đến mũi thứ 2. Kéo len qua. Rồi kéo len qua 2 vòng. Vậy là mình đã móc xong 1 mũi giảm. Các bạn sẽ móc thêm 3 mũi giảm nữa nhé. Khi đổi màu len thì chúng ta sẽ chừa lại một đoạn ở bên trong để cho sợi đỡ bị căng nhé. Tiếp tục móc 2 mũi giảm màu trắng. Tiếp theo móc 8 mũi đơn liên tiếp. Tiếp theo móc 2 mũi giảm. Móc thêm 4 mũi giảm màu vàng.
các chân mũi còn lại đều móc mũi đơn. Kết thúc hàng 17. Lên hàng 18, đầu tiên móc 5 mũi đơn liên tiếp. Một mũi. Hai. 3, 4, 5, hai chân mũi tiếp theo móc một mũi giảm. Ở hàng này các bạn sẽ móc theo cụm 5 đơn, 1 giảm lặp lại cho đến hết hàng. Kết thúc hàng 18. Lên hàng 19. Đầu tiên móc 2 mũi đơn liên tiếp. 1 mũi. 2. Hai chân mũi bên cạnh móc 1 mũi giảm. 2 chân mũi tiếp theo đều móc mũi đơn. 1 2 Hàng này các bạn sẽ móc theo cụm 2 mũi đơn, 1 mũi giảm, 2 mũi đơn. Hai chân mũi cuối cùng của hàng này đều móc mũi đơn. Kết thúc hàng 19. Đến đây các bạn để lại một đoạn dài và cắt len đi. Sau đó chúng ta sẽ nhồi bông vào. Tiếp theo mình sẽ làm phần tai, các bạn tạo một vòng tròn ma thuật. Lên một mũi bính. Móc vào vòng tròn này 4 mũi móc đơn. Một mũi, mình vẫn dùng ghim để đánh dấu vào mũi đầu tiên. 2 3 4 Kéo lên cho vòng tròn khít lại. Sau đó trượt một mũi trượt vào chân mũi đầu tiên để kết thúc hàng 1. Ở đây mình sẽ vẫn móc kiểu kết hàng nha. Lên một mũi bính để bắt đầu hàng 2. Chân mũi đầu tiên móc một mũi tăng, tức là móc 2 mũi đơn chung một chân. Móc thêm một mũi đơn vào chân mũi vừa móc là thành một mũi tăng. Các chân mũi tiếp theo đều móc mũi tăng. Tổng hàng này chúng ta sẽ móc được 4 mũi tăng tương ứng với 8 mũi đơn.
kết thúc hàng 2. Lên hàng 3, chân mũi đầu tiên móc một mũi đơn. Chân mũi kế bên móc mũi tăng. Các bạn sẽ móc thêm một cụm, một đơn, một tăng nữa nha. Chân mũi tiếp theo móc một mũi đơn. Đến đây các bạn đổi qua len màu trắng. Chân mũi tiếp theo móc một mũi tăng. Đến đây các bạn lại đổi qua len màu vàng. Chân mũi tiếp theo móc một mũi đơn. Chân mũi cuối cùng móc mũi tăng. Kết thúc hàng 3. Lên hàng 4, đầu tiên móc 7 mũi đơn liên tiếp. Đến mũi thứ 7 các bạn đổi qua len màu trắng. Tiếp tục móc 3 mũi đơn màu trắng. Đến mũi thứ 3 các bạn đổi qua len màu vàng. Hai chân mũi cuối cùng đều móc mũi đơn. Kết thúc hàng 4. Lên hàng 5, đầu tiên móc 3 mũi đơn liên tiếp. 1 mũi. Hai. Ba. Chân mũi kế bên móc 1 mũi tăng. Ở hàng này chúng ta sẽ móc theo cụm 3 mũi đơn, 1 mũi tăng và đổi màu len như mình hướng dẫn nha. Kết thúc hàng 5. Lên hàng 6, đầu tiên móc 4 mũi đơn liên tiếp. 1. 2. 3. Bốn, chân mũi kế bên móc một mũi tăng. Hàng này các bạn sẽ móc theo cụm 4 mũi đơn, 1 mũi tăng và đổi màu len như mình hướng dẫn.
Kết thúc hàng 6. Lên hàng 7. Ở hàng này, tại mỗi chân mũi các bạn đều móc một mũi đơn. Tổng hàng này chúng ta sẽ móc được 18 mũi đơn. Kết thúc hàng 7. Lên hàng 8, đầu tiên móc 4 mũi đơn liên tiếp. 1 2 3 4 Hai chân mũi tiếp theo móc 1 mũi giảm. Hàng này sẽ móc theo cụm 4 đơn 1 giảm. Kết thúc hàng 8. Đến đây các bạn để lại một đoạn len dài và cắt len đi. Sau đó nhồi một ít bông vào bên trong. Các bạn sẽ làm hai chiếc tai như thế này. Mình dùng màu trắng để làm mũi. Các bạn tạo một vòng tròn ma thuật và móc vào đó 6 mũi móc đơn. Kéo lên cho khít lại. Trượt một mũi trượt vào chân mũi đầu tiên. Lên một bính để bắt đầu hàng 2. Chân mũi đầu tiên móc 1 mũi đơn. Chân mũi kế bên móc mũi tăng. Ở hàng này các bạn sẽ móc theo cụm một đơn, một tăng lặp lại cho đến hết hàng. Kết thúc hàng 2. Đến đây các bạn cắt len đi. Mình dùng sợi màu đen để khâu mũi.
Tiếp theo làm phần tay. Đầu tiên các bạn tạo một vòng tròn ma thuật và móc vào đó 6 mũi móc đơn. Dùng tay kéo len cho khít lại, sau đó chượt một mũi trượt vào chân mũi đầu tiên để kết thúc hàng 1. Lên một bính, sau đó cắt len đi. Chúng ta sẽ luồn sợi len màu vàng vào để bắt đầu móc hàng 2. Bắt đầu hàng 2, chân mũi đầu tiên móc một mũi đơn. Chân mũi kế bên móc mũi tăng. Chân mũi tiếp theo móc mũi đơn. Chân bên cạnh cũng móc mũi đơn. Tiếp theo móc mũi tăng. Chân mũi cuối cùng móc mũi đơn. Kết thúc hàng 2. Lên hàng 3. Ở hàng này, tại mỗi chân mũi các bạn đều móc một mũi đơn. Tổng hàng này chúng ta sẽ móc được 8 mũi đơn. Kết thúc hàng 3. Lên hàng 4 cũng là hàng cuối cùng. Đầu tiên móc 3 mũi đơn liên tiếp. 1. Tiếp theo móc một mũi tăng. Các bạn sẽ móc thêm một cụm 3 đơn 1 tăng nữa nhé. Trượt một mũi trượt để kết thúc hàng. Các bạn sẽ để lại một đoạn len dài và cắt len đi. Chúng ta sẽ làm 2 chiếc như thế này nha. Tiếp theo làm phần thân, mình dùng màu trắng. Đầu tiên các bạn tạo một vòng tròn ma thuật và móc vào đó 6 mũi móc đơn. Một mũi,
4 5 6 Kéo lên cho vòng tròn khít lại, sau đó trượt một mũi trượt vào chân mũi đầu tiên để kết thúc hàng 1. Ở đây mình sẽ vẫn móc kiểu kết hàng nha. Lên một bính để bắt đầu hàng 2. Chân mũi đầu tiên móc một mũi đơn. Chân mũi tiếp theo móc mũi tăng. Ở hàng này các bạn sẽ móc theo cụm một đơn, một tăng lặp lại cho đến cuối hàng. Đầu tiên móc mũi đơn. Chân mũi bên cạnh móc mũi tăng. Kết thúc hàng 2. Lên hàng 3. Ở hàng này, tại mỗi chân mũi đều móc một mũi đơn. Tổng chúng ta sẽ móc được 9 mũi đơn. Trượt mũi để kết thúc hàng 3. Móc lên một mũi bính và cắt len đi. Chúng ta sẽ móc thêm một chiếc tương tự như chiếc này và không cắt len nha. Đây là khi mình đã móc xong chiếc thứ hai. Trượt một mũi trượt để kết thúc hàng 3. Tiếp tục lên 6 mũi bính. 1 2 3 4 5 6 Sau đó chúng ta sẽ nối với chiếc còn lại. Trượt một mũi trượt vào chân mũi đầu tiên của chiếc còn lại. Lên một mũi bính để bắt đầu hàng 4. Ở chiếc chân đầu tiên chúng ta sẽ móc 9 mũi đơn. Một mũi, các bạn sẽ dùng ghim để đánh dấu vào mũi đầu tiên. 2 3 4 5 6 7 8 9 Tiếp theo chúng ta sẽ móc 6 mũi đơn vào phần ở giữa này nha. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu. Tiếp theo móc 9 mũi đơn vào chân còn lại.
một mũi. 2 3 4 5 6 7 8 9 Tiếp tục móc 6 mũi đơn còn lại vào phần ở giữa này nha. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu. Đến đây các bạn đổi qua lên màu vàng. Trượt một mũi trượt vào chân mũi đầu tiên để kết thúc hàng 4. Các bạn sẽ nẹp luôn sợi len thừa vào để móc cùng. Lên hàng 5. Đầu tiên móc 4 mũi đơn liên tiếp. Một mũi. Hai. Ba. Bốn. Chân mũi tiếp theo móc 1 mũi tăng. Ở hàng này các bạn sẽ móc theo cụm 4 đơn 1 tăng và đổi màu theo như mình hướng dẫn nha.
kết thúc hàng năm. Lên hàng 6. Bắt đầu từ hàng này các bạn sẽ móc theo như mình hướng dẫn nha. Kết thúc hàng 6. Lên hàng 7.
Kết thúc hàng 7. Lên hàng 8. Đến mũi cuối cùng của hàng này đổi qua lên màu vàng. Kết thúc hàng 8. Lên hàng 9. Thank you.
Ở mũi cuối cùng chúng ta sẽ chuyển qua màu vàng và trượt mũi để kết thúc hàng. Kết thúc hàng 9. Lên hàng 10. Ở mũi cuối cùng các bạn sẽ đổi qua len màu vàng và trượt mũi để kết thúc hàng. Kết thúc hàng 10. Lên hàng 11. Kết thúc hàng 11. Lên hàng 12. Đầu tiên móc 9 mũi đơn liên tiếp.
Tiếp theo móc 18 mũi đơn màu trắng. Sau khi đã móc xong 18 mũi đơn màu trắng, các bạn đổi qua len màu vàng và chúng ta sẽ móc mũi đơn cho đến hết hàng. Kết thúc hàng 12. Lên hàng 13. Kết thúc hàng 13. Lên hàng 14. Ở hàng này, tại mỗi chân mũi các bạn đều móc một mũi đơn. Tổng hàng này chúng ta sẽ móc được 42 mũi đơn và chúng ta sẽ đổi màu len theo như mình hướng dẫn nha.
Kết thúc hàng 14. Lên hàng 15. Kết thúc hàng 15. Lên hàng 16. Đơn mũi đầu tiên móc một mũi đơn. Chân mũi kế bên móc mũi đơn. Chân mũi kế bên cũng móc mũi đơn. Ở hàng này, tại mỗi chân mũi, các bạn đều móc một mũi đơn. Tổng hàng này chúng ta sẽ móc được 36 mũi đơn. Đến mũi cuối cùng của hàng này, chúng ta sẽ đổi qua len màu xanh. Trượt mũi để kết thúc hàng. Kết thúc hàng 16. Lên hàng 17. Các bạn sẽ cắt sợi len màu trắng đi nha. Đầu tiên móc 4 mũi đơn liên tiếp. 1 mũi. 4. Hai chân mũi tiếp theo móc một mũi giảm. Ở hàng này các bạn sẽ móc theo cụm 4 đơn 1 giảm lặp lại cho đến cuối hàng.
Kết thúc hàng 17. Lên hàng 18. Ở hàng này chúng ta sẽ chỉ móc vào cạnh sau của chân mũi thôi nha. Cạnh sau ở đây. Móc vào cạnh sau của chân mũi một mũi đơn. Chân mũi bên cạnh móc mũi đơn. Chân mũi bên cạnh cũng móc mũi đơn. Các chân mũi tiếp theo cũng sẽ móc vào cạnh sau một mũi đơn. Tổng hàng này chúng ta sẽ móc được 30 mũi đơn. Đến mũi cuối cùng của hàng này, các bạn đổi qua len màu vàng. Kết thúc hàng 18. Lên hàng 19 cũng là hàng cuối cùng. Chân mũi đầu tiên móc một mũi đơn. Chân mũi tiếp theo móc mũi đơn. Chân mũi tiếp theo cũng móc mũi đơn. Ở hàng này, tại mỗi chân mũi các bạn đều móc một mũi đơn. Tổng hàng này chúng ta sẽ móc được 30 mũi đơn. Kết thúc hàng 19. Đến đây các bạn để lại một đoạn len dài và cắt len đi. Tiếp theo chúng ta sẽ móc vào cạnh trước của hàng thứ 17. Là phần nổi len ở đây nha. Các bạn sẽ luồn sợi len màu xanh vào. Móc lên 2 mũi bính. 1 2 Móc vào chân mũi vừa lên bính một mũi nửa kép. Các bạn vòng len qua chân kim. Đâm kim vào chân mũi, kéo len qua. Rồi kéo len qua hết tất cả các vòng. Vậy là mình đã móc xong một mũi nửa kép. Các bạn sẽ móc thêm 2 mũi nửa kép vào chân mũi vừa móc nha. Mũi thứ hai. Ba. Vậy là mình đã móc xong một cụm. Các chân mũi tiếp theo các bạn đều móc 3 mũi nửa kép chung một chân cho đến cuối hàng. Trượt mũi để kết thúc hàng. Đến đây các bạn cắt len đi. Sau đó chúng ta sẽ nhồi bông vào bên trong.
Tiếp theo mình sử dụng màu vàng để làm đuôi. Các bạn tạo vòng tròn ma thuật và móc vào đó 6 mũi móc đơn. Dùng tay kéo len cho vòng tròn khít lại, sau đó trượt một mũi trượt vào chân mũi đầu tiên để kết thúc hàng 1. Lên một mũi bính để bắt đầu hàng 2. Ở hàng này, tại mỗi chân mũi các bạn đều móc một mũi đơn, tổng hàng này chúng ta sẽ móc được 6 mũi đơn. Trượt mũi kết thúc hàng 2. Đến đây các bạn để lại một đoạn len dài và cắt len đi. Mình dùng kim khâu để khâu các bộ phận lại với nhau. Phần đầu và phần thân mình sẽ khâu từ cạnh sau của chân mũi. Thank you.
khi đã gắn xong các bộ phận, mình sẽ được như thế này.